Đây là cận cảnh màn bắn tên lửa đạn đạo mang đầu hạt nhân Hwasong-17 của Triều Tiên. Cảnh tượng tên lửa bay lên cùng với hàng ngàn tiếng người dân vỗ tay reo hò, khiến cả thế giới kinh ngạc vì sự tiến bộ trong khoa học kỹ thuật và sự đầu tư tài chính đến mức khó tin. Khi Triều Tiên là quốc gia nghèo, tổng GDP năm 2022 chỉ đạt 40 tỷ đô, ít hơn nước ta 10 lần. Và mỗi năm, Triều Tiên phải nhận hàng tỷ đô lương thực trợ cấp từ Mỹ, Nga, Thụy Sĩ. Thế nhưng họ lại chế tạo thành công những vũ khí tối tân nhất thế giới. Bạn có biết, chỉ trong vòng nửa năm 2022, trong khi các quốc gia còn căng mình chống dịch Covid, thì Triều Tiên cho phóng 33 quả tên lửa đạn đạo với số tiền tiêu tốn hơn 650 triệu đô, tương đương 15.600 tỷ đồng, với sự đầu tư gần như toàn bộ ngân sách quốc gia. Vậy bạn có biết Triều Tiên đang sở hữu vũ khí đáng sợ nào không? Để trả lời cho câu hỏi này, thì ngay bây giờ chúng ta hãy cùng khám phá trong video hôm nay nhé! Bảy, xe tăng M2020. Bạn có biết Nga có biệt danh gì không? Vua xe tăng thế giới, vì quân đội Nga sở hữu tới 13.000 xe tăng. Một số loại có tuổi đời còn lớn hơn kiếp lái. Tuy nhiên, nó vẫn là con số đáng gờm mà không quốc gia nào có được. Trong khi đó, Triều Tiên đứng thứ hai thế giới về số lượng xe tăng sẵn sàng để chiến đấu, với 6.145 chiếc. Nằm trong biên chế này có những mẫu xe thiện chiến nhất, tên Pokpunho hay còn gọi là bão phòng hổ. Tuy nhiên, mẫu xe tăng mới nhất được Triều Tiên nghiên cứu chế tạo với tên gọi M2020 mới là cái tên được thế giới nhắc đến với sự dè chừng rất lớn. M2020 được đánh giá là một super tank đến từ quốc gia bí ẩn nhất thế giới. Nó được xem là cơn ác mộng cho bất cứ đối thủ nào, dù là Mỹ hay Nga. Xe tăng được trang bị tổ hợp phòng vệ chủ động, có 2 cảm biến bức xạ laser và 4 radar ở hai bên tháp pháo. Để tiêu diệt đạn tấn công, chiến xa được lắp sẵn 12 quả đạn đánh chặn, cung cấp khả năng phòng thủ đủ 360 độ cho phương tiện chiến đấu, cùng nhiều tính năng hiện đại khác. Hiện nay, M2020 được đánh giá là mẫu xe tăng mạnh thứ 3 thế giới, sau T-14 Armata của Nga và Leopard 2A7A1 của Đức. Nó ăn đứt dòng xe tăng K2 Black Panther của Hàn Quốc nếu gặp nhau trên chiến trường. Chưa dừng lại ở M2020, mới đây, Triều Tiên còn trình làng xe tăng chiến đấu chủ lực M2024. Phiên bản được cho là nâng cấp hơn so với M2020. Điều này cho thấy chính quyền của ông Kim Jong-un luôn không ngừng củng cố quốc phòng. Để đất nước dù nhỏ, dù nghèo, nhưng vẫn không quốc gia nào dám đụng đến. 6. Tên lửa đạn đạo Hwasong-18. Nếu quan tâm đến vấn đề quốc phòng ở bán đảo Triều Tiên, bạn sẽ nhận ra, cứ mỗi lần Mỹ và Hàn Quốc hợp tác tập trận, thì cũng là lúc Triều Tiên tổ chức diễu binh để khoe vũ khí cho toàn thiên hạ. Nhiều tờ báo Mỹ từng chế nhạo rằng những vũ khí diễu binh của Triều Tiên là hàng fake, vì những lốp xe chở tên lửa gần như không chịu quá nhiều sức nặng. Còn giới tình báo Mỹ thì lại không tìm thấy bất kỳ thông tin gì, cho thấy Triều Tiên đang sở hữu những loại vũ khí hiện đại có thể so kè với Mỹ. Cho đến năm 2017, Triều Tiên tung video thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mang tên Hwasong-14, thì cả thế giới mới ngã ngửa. Hwasong-14 như một cú đấm khiến Mỹ choáng váng, khi có tầm đến 7.000 km vươn tới cả bang Alaska của Mỹ. Các cơ quan tình báo Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản đều kết luận rằng đây là cột mốc đáng sợ, và từ đó có cái nhìn khác hoàn toàn về đất nước tuy còn kém phát triển về kinh tế, nhưng vũ khí thì không phải dạng vừa. Bởi hiện nay chỉ có 8 nước trên thế giới nghiên cứu thành công tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, và Triều Tiên là quốc gia thứ 9 có trong danh sách. Sau Hwasong-14, liên tiếp những cái tên như Hwasong-15, Hwasong-17 và mới nhất hiện nay, Triều Tiên đã phát triển thành công siêu tên lửa Hwasong-18 với tầm bắn lên tới 15.000 km,
và khả năng mang nhiều đầu đạn hạt nhân cùng một lúc để hủy diệt nhiều mục tiêu. Giới chuyên gia đánh giá, qua sau 18 đủ sức bao trùm toàn bộ lãnh thổ Mỹ tới tận mọi ngóc ngách. Năm, Hein 523, sóng thần hạt nhân. Nếu bạn từng chứng kiến video về cảnh sóng thần diễn ra ở Nhật Bản, bạn sẽ biết đối diện với tình huống thiên tai này, gần như mọi thứ sẽ bị hủy hoại, dù là tàu chiến hay vài chục km đất liền. Nhà cửa cũng như các công trình kiến trúc, và đặc biệt chính là mạng sống của con người. Trước diễn biến Mỹ và đồng minh tăng cường các cuộc tập trận ở vùng biển ngoài khơi bán đảo Triều Tiên, thì Bình Nhưỡng đã tuyên bố sở hữu một phương tiện không người lái dưới nước, có khả năng mang đầu đạn hạt nhân, tạo ra một cơn sóng thần phóng xạ khổng lồ, có thể vùi dập tất cả xuống lòng đại dương. Hein 523 là tổ hợp vũ khí gồm tàu ngầm không người lái, có khả năng mang đầu đạn hạt nhân mạnh, tương đương 2 triệu tấn thuốc nổ TNT. Nó có thể gây ra một vụ nổ ngoài khơi, tạo ra sóng thần phóng xạ cao hàng chục mét, đủ để nhấn chìm bất kỳ cơ sở hạ tầng dân sự và quân sự nào ở ven biển. Theo các chuyên gia, chính đặc điểm này đã khiến Hein 523 không giống như những vũ khí hải quân thông thường, mà trở thành mối đe dọa vô hình và tiềm tàng nguy hiểm hơn cho đối phương. Sự tồn tại của những vũ khí chưa từng có như Hein 523 của Triều Tiên hay Poseidon của Nga đang chứng minh rằng việc đối đầu dưới nước sẽ có thể bước sang một kỷ nguyên mới. Bốn, tàu ngầm tấn công hạt nhân. Triều Tiên là quốc gia có hạm đội tàu ngầm lớn nhất thế giới, với ước tính từ 64 đến 86 phương tiện. Bên cạnh các tàu ngầm như Người Hùng 24/8, Chai 033, Triều Tiên đã tự nghiên cứu và chế tạo thành công siêu tàu ngầm với khả năng mang vũ khí hạt nhân, thách thức bất kỳ sự đe dọa nào đến từ các đối thủ. Tháng 9 2023, Triều Tiên đã hạ thủy siêu tàu ngầm này và bàn giao cho hạm đội tuần tra vùng biển giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản. Tàu ngầm được đặt tên anh hùng Kim Cung Ốc. Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên, tàu sẽ thực hiện nhiệm vụ chiến đấu với vai trò là một trong những phương tiện tấn công dưới nước cốt lõi của lực lượng hải quân Triều Tiên. Qua hàng loạt các hoạt động thử phóng tên lửa có thể mang đầu đạn hạt nhân dưới nước, cũng như lời tuyên bố của Chủ tịch Kim Jong-un về việc trang bị vũ khí hạt nhân cho hải quân, các chuyên gia thế giới đánh giá tàu ngầm anh hùng Kim Cung Ốc sẽ trở nên rất đáng sợ khi được trang bị tên lửa đạn đạo và đầu đạn hạt nhân qua sau 18, cho phép Bình Nhưỡng có thể tấn công mục tiêu ở bất kỳ đâu. Ba, hệ thống tên lửa tác chiến KN-09 và KN-25. Trong các cuộc diễu hành duyệt binh của Triều Tiên, không khó nhận ra sự xuất hiện ấn tượng của hệ thống tên lửa tác chiến KN-09 và KN-25. Đây đều là những thông điệp nặng ký được Triều Tiên gửi tới những quốc gia luôn xem Bình Nhưỡng là cái gai trong mắt. Theo đó, KN-09 của Triều Tiên đã giữ danh hiệu hệ thống pháo phản lực tầm xa nhất thế giới trong nửa thập kỷ. Với thông tin tình báo của Hàn Quốc cho biết, khả năng tấn công mục tiêu cách xa 200 km, nhiều hơn gấp đôi so với hệ thống cạnh tranh của Hàn Quốc và Mỹ. Đặc biệt, KN-25, một loại tên lửa đa nòng mà Bắc Triều Tiên vừa mới giới thiệu gần đây, lại khiến cho cả thế giới phải hoang mang. Khi có tầm bắn 400 km, cho phép bắn phá các mục tiêu trên khắp Hàn Quốc. Giới phân tích cho rằng, ngoài các đầu đạn thông thường, đạn tên lửa trang bị cho tổ hợp KN-25 còn có thể sử dụng đầu đạn hạt nhân chiến thuật. Với tầm bắn cực lớn và độ chính xác cao, pháo KN-25 của Triều Tiên được nhận định là vượt trội hơn so với loại M142 HIMARS của Mỹ và được xem là mạnh nhất thế giới hiện nay. Máy bay chiến đấu.
với 940 máy bay các loại. Không quân Triều Tiên được coi là một trong 10 lực lượng sở hữu nhiều phi cơ nhất thế giới. Chính vì vậy mà hàng năm, Hàn Quốc luôn đau đầu khi một lượng lớn máy bay chiến đấu Triều Tiên cứ bay lượn lờ không phận DMZ và biên giới Hàn Quốc. Thực tế rất khó để nhìn thấy những hình ảnh về hoạt động không quân của Triều Tiên. Tuy nhiên, thế giới vẫn rất thận trọng và đánh giá cao quân chủng lớn thứ hai của quân đội Triều Tiên. Dù sở hữu số lượng máy bay chiến đấu nhiều, nhưng hầu hết đều có xuất xứ từ Liên Xô và Trung Quốc. Loại máy bay hiện đại nhất trong biên chế KPAF là tiêm kích MiG-29. Điều này cho thấy sự khéo léo trong hoạt động quân sự của chính quyền Bình Nhưỡng. Dù bị cấm vận cùng ngân sách eo hẹp, nhưng bằng một cách tài tình nào đó, Kim Jong-un vẫn tạo được rất nhiều máy bay từ Nga, điển hình là số lượng MiG-29 tăng vùng vụt. Đến 2022, theo ghi nhận từ hình ảnh vệ tinh của Mỹ, đếm được là 35 chiếc. Ngoài ra, KPAF còn sở hữu 56 máy bay chiến đấu MiG-23, 34 máy bay tấn công Su-25, 45 máy bay Su-25K và 80 máy bay ném bom H-5, 84 chiếc MD-500, 3 máy bay vận tải hạng nặng, 76 TD. Một, quân đội Triều Tiên. Ngoài tàu ngầm, tên lửa, xe tăng, Triều Tiên còn sở hữu nhiều xe bọc thép, xe quân sự hiện đại. Và một trong những yếu tố làm nên sức mạnh của chính quyền Bình Nhưỡng có thể đe dọa đến Hàn Quốc, đó chính là lực lượng pháo binh với quy mô hàng đầu thế giới. Trong trường hợp chiến tranh liên triều xảy ra, thì đó sẽ là nỗi khiếp sợ của lục quân Hàn Quốc. Và vũ khí được coi là át chủ bài của pháo binh Triều Tiên chính là tổ hợp siêu pháo Koksan E1989. Nó được coi là có thể bắn qua cả Seoul và hoàn toàn vượt trội pháo tự hành cây chiến Thunder mới nhất của Hàn Quốc. Tuy nhiên, trong một trận chiến, vũ khí không quyết định được chiến thắng, mà con người và lý do chiến đấu mới đem lại chiến thắng. Nhất là những cuộc chiến chính nghĩa. Minh chứng rõ nhất là Việt Nam. Dù chỉ có những vũ khí thô sơ và lạc hậu, nhưng chúng ta đã đánh bại Mỹ, quốc gia sở hữu nhiều vũ khí tối tân nhất thế giới thời bấy giờ. Và Triều Tiên cũng vậy, dù vắt người nhỏ bé, nhưng khi họ nhập ngũ và trải qua quá trình huấn luyện khắc nghiệt, đã giúp quân đội Triều Tiên thật sự mạnh mẽ. Vì theo luật nghĩa vụ của Triều Tiên là 7 năm đối với nữ, 10 năm đối với nam. Thời gian đi nghĩa vụ dài như thế thì chắc chắn một điều, kinh nghiệm cũng như kỹ năng tác chiến của họ ăn đứt những binh lính chỉ đi vài tháng hay vài chục tháng như phần lớn các nước trên thế giới. Theo bạn, vũ khí nào của Triều Tiên là đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!